Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh thân mến. Hôm nay chúng ta sẽ làm đề thi Trung học phổ thông quốc gia môn vật lý năm học 2022-2023. Đề thi chính thức của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Thời gian làm bài 50 phút và gồm có 40 câu. Ta đi vào câu thứ nhất nha các em. Câu 1. Cho dòng điện không đổi có cường độ Y chạy qua điện trở R trong khoảng thời gian T. Nhiệt lượng Q tỏa ra trên R được tính bằng công thức nào sau đây? Thì theo định luật Joule-Lenser thì nhiệt lượng sẽ tỷ lệ với R, bình phương cường độ dòng điện và thời gian. Cho nên ta chọn 1C. Ta sang câu số 2. Tia nào sau đây có cùng bản chất với tia hồng ngoại? Các em biết rằng tia hồng ngoại nè, tia tử ngoại ánh sáng, tia X và sóng điện từ thì nó có bản chất giống nhau. Sóng điện từ nè, tia hồng ngoại nè, ánh sáng nhìn thấy nè, tia tử ngoại nè, tia X là nó có tính chất bản chất là nó giống nhau. Còn tia beta trừ, beta cộng thì nó sẽ bị lệch trong điện trường. Tia alpha là chính là tia hạt heli, nó cũng lệch trong điện trường. Như vậy câu số 2, tia có bản chất giống với tia hồng ngoại là tia X, 2A. Câu số 3. Đặt một điện áp xoay chiều vào hai đầu đoạn mạch có RLC mắc nối tiếp thì cảm kháng và dung kháng của đoạn mạch lần lượt là ZL và ZC. Nếu ZL bằng ZC thì độ lệch pha phi giữa điện áp hai đầu đoạn mạch và cường độ dòng điện trong đoạn mạch có giá trị là bao nhiêu? Thì cái đây là mình đã biết rồi. Đây các em, đây là Y nè, đây là R nè, đây là ZL nè, và đây là ZC. Nếu mà ZL nó bằng ZC thì nó trừ nhau nó sẽ bằng 0. Rồi tan phi của mình sẽ bằng ZL trừ ZC chia R. ZL bằng ZC thì nghĩa là trừ nhau bằng 0. Tan phi bằng 0 có nghĩa là phi nó sẽ bằng 0. Câu số 3 mình chọn C. Một con lát đơn chiều dài L đang dao động điều hòa với biên độ alpha 0 radian. Biên độ dao động của con lát là, thì mình biết rồi, alpha thì phải đối chia huyền. Alpha sẽ bằng S nè, xin để đối chia huyền nè, S chia L. Như vậy S sẽ bằng alpha đối chia huyền. Như vậy alpha nhân chia L. S sẽ bằng alpha nhân chia L, mà đây S0 sẽ bằng alpha nhân L0. Như vậy câu số 4 mình chọn 4B. Ta sang câu số 5. Khi nói về sóng điện từ, phát biểu nào sau đây đúng? Sóng điện từ là sóng dọc. Như vậy câu này không đúng rồi. Sóng điện từ có vectơ cường độ điện trường E và vectơ cảm ứng từ B luôn cùng chiều với nhau. Nó luôn vuông góc với nhau các em. Sóng điện từ là sóng ngang. Như vậy điều này đúng. Sóng điện từ có điện trường và từ trường tại một điểm luôn dao động ngược pha với nhau. Vậy câu số 5 mình chọn C. Câu số 6. Một điện tích điểm Q dương được đặt trong điện trường đều có cường độ điện trường E. Độ lớn lực điện F tác dụng lên điện tích được tính bằng công thức nào sau đây? Như vậy câu này mình đã học lớp 11 rồi. F sẽ bằng QE. Câu số 6 mình chọn 6B. Câu số 7. Một con lát lò xo gồm vật nhỏ khối lượng M và lò xo nhẹ có độ cứng K đang dao động điều hòa. Đại lượng T bằng 2pi căn M trên K được gọi là, thì mình biết rồi, omega của mình sẽ bằng căn của K trên M. T bằng 2pi căn K trên M sẽ bằng 2pi chia căn của M căn M chia K, 2pi M chia K bằng căn của K M.
Đây chính là bằng 2pi chia omega. T bằng 2pi chia omega thì được gọi là chu kỳ của con lắc. Câu số 8. Sóng truyền trên một sợi dây có hai đầu cố định có bước sóng alpha. Muốn có sóng dừng trên dây thì chiều dài L của dây phải thỏa mãn công thức nào sau đây? Thì sóng dừng là cái bó sóng nó chỉ là nửa bước sóng thôi. Nó chỉ nửa bước sóng nè. Sóng mình là đi từ đây qua đến đây, nhưng mà sóng dừng nó chỉ có nửa bước sóng thôi. Cho nên nó là K lambda chia 2. Câu số 8 mình chọn D. Câu số 9. Thí nghiệm dân về giao thoa ánh sáng đơn sắc được ứng dụng để, như vậy trong cái ứng dụng này là người ta để đo bước sóng ánh sáng đơn sắc nha. Như vậy câu này mình chọn luôn là 9C. Câu số 10. Âm có tần số lớn hơn 20.000 Hz được gọi là, thì âm có tần số từ 16 Hz cho đến 20.000 Hz thì gọi là âm nghe được. Lớn hơn thì mình gọi là siêu âm, và nhỏ hơn 16, lớn hơn 20.000 Hz người ta gọi là siêu âm và tai không nghe được. Nhỏ hơn 16 Hz thì hạ âm và tai người cũng không nghe được luôn. Như vậy nó lớn hơn trong cái 20.000 Hz này chính là siêu âm và tai người không nghe được. Như vậy câu 10B. Sang câu số 11. Chiếu một chùm tia tử ngoại vào một tấm đồng thì các electron trên bề mặt tấm đồng bật ra. Đó là hiện tượng. Như vậy mình chiếu một chùm ánh sáng thích hợp vào một cái miếng tấm kim loại mà electron nó bật ra thì khi đó người ta gọi là hiện tượng quang điện ngoài. Quang điện hoặc là quang điện ngoài. Như vậy câu 11 mình chọn C. Câu 12. Chiếu một chùm ánh sáng trắng hẹp tới mặt bên của mặt lăng kính. Sau khi qua lăng kính, chùm sáng bị phân tách thành các chùm sáng có màu khác nhau. Đây gọi là hiện tượng tán sắc ánh sáng. Vậy câu 12 mình chọn D. Một hệ đang dao động cưỡng bức. Phát biểu nào sau đây sai? Dao động cưỡng bức có biên độ không đổi. Đúng. Dao động cưỡng bức có tần số luôn bằng tần số dao động riêng của hệ. Câu này sai nè. Dao động cưỡng bức có tần số bằng tần số của lực cưỡng bức. Như vậy câu này đúng. Dao động cưỡng bức có biên độ phụ thuộc vào biên độ của lực cưỡng bức. Như vậy câu này đúng luôn. Như vậy thì mình chọn câu 13B. Câu 14. Các nucleon trong hạt nhân hút nhau bằng các lực rất mạnh tạo nên hạt nhân bền vững. Các lực hút đó gọi là lực hạt nhân. Lực hấp dẫn là lực của trọng trường của trái đất. Lực điện là lực hút giữa hai điện tích. Lực từ là lực từ trường ở trong từ trường. Như vậy câu 14 mình chọn 14A. Câu 15. Sóng cơ không truyền được trong. Ta biết rồi, sóng cơ là sóng truyền cũng trong môi trường vật chất. Khi vật chất nó dao động thì nó mới tạo ra sóng cơ. Như vậy trong chân không thì nó đâu có vật chất ở trong đây, cho nên nó đâu có di truyền được trong chân không đâu. Như vậy câu 15 mình chọn C. Câu 16. Số nucleon có trong hạt nhân li-ti 37 là. Như vậy li-ti 37, 3 là số proton, 7 nên là gồm neutron và proton. Thì mình thấy số nucleon và cái số 7 này đây là mình chọn số 7 là 16C. Câu 17. Điện áp xoay chiều có giá trị hiệu dụng U vào. Đặt điện áp xoay chiều có giá trị hiệu dụng U vào hai đầu động mạch. Chỉ có điện trở R. Cường độ dòng điện hiệu dụng trong động mạch là. Thì mình biết rồi, I sẽ bằng U chia R. Đây, U chia R đây. Như vậy câu 17 D. Câu 18. Lỗ trống là hạt tải điện trong môi trường nào sau đây? A. Chất bán dẫn. B. Kim loại. C. Chất điện phân. D. Chất khí. Như vậy mình chọn trong chất bán dẫn là 18A. Khi nói về tia laser
laser. Phát biểu nào sau đây sai? Tia laser có tính đơn sắc cao. Tia laser có tính kết hợp cao. Tia laser luôn có cường độ nhỏ. Tia laser có tính định hướng cao. Như vậy trong này có câu C là sai nha các em, bởi vì tia laser nó có cường độ rất lớn, nó đi rất là xa. Cho nên 19 mình chọn C. Câu 20. Có máy phát điện xoay chiều một pha khi hoạt động tạo ra suất điện động E bằng 60 căn 2 cos 100 pt. Giá trị hiệu dụng của suất điện động này là, như vậy ở đây là mình cực đại các em, đây là suất điện động cực đại là 60 căn 2. Thì E0 của mình sẽ chia cho căn 2 thì nó sẽ ra là E. Mình chia cho căn 2 thì căn 2 là mất đi, như vậy còn lại 60. Như vậy giá trị hiệu dụng của suất điện động này là 60V, là câu A. 20A. 21. Theo phương pháp dẫn đột Fresnel, một dao động điều hòa có phương trình x bằng 4 cos 8 pt cm, t tính bằng giây, được biểu diễn bằng vector OM. Tốc độ góc OM là, tốc độ góc của vector OM là, thì đây mình có x là bằng A cos omega t đây các em. Tốc độ góc là omega, là mình thấy đây là 8 pi đây, 8 pi radian trên giây. Mình chọn 21D. Câu 22. Điện áp xoay chiều có giá trị hiệu dụng U. Đặt điện áp xoay chiều có giá trị hiệu dụng U vào hai đầu đoạn mạch thì cường độ dòng điện hiệu dụng trong mạch là Y. Gọi phi là độ lệch pha giữa điện áp hai đầu đoạn mạch và cường độ dòng điện trong đoạn mạch. Công suất tiêu thụ P của đoạn mạch được tính bằng công thức nào sau đây? Như vậy công suất này, công thức này nó quen thuộc quá các em. P là bằng UI cos phi. Như vậy 22 mình chọn A. Sang câu 23. Một mạch dao động LC lý tưởng đang có dao động điện từ tự do. Cường độ dòng điện trong mạch có phương trình Y bằng 4 cos 2 pi nhân 10 mũ 6 T mA, T tính bằng giây. Tại thời điểm T bằng 1 micromet, cường độ dòng điện trong mạch có giá trị là, thì đối với bài đây mình chỉ cần thế T vào đây là xong. Nhưng mà mình đổi T bằng 1 micromet mà micro giây ra giây là bằng 10 mũ trừ 6 giây. 10 mũ trừ 6 thế vào đây, 10 mũ 6, 10 mũ trừ 6 là hết, bỏ đi, còn lại 2 pi. Cos của 2 pi là bằng 1 nhân 4 là 4. Như vậy nó ra 4 mA. 23A. Câu 24. Trong thí nghiệm dân về giao thoa ánh sáng, khoảng cách giữa hai khe là A là 1 mm. Khoảng cách từ mặt phẳng chứa hai khe đến màn quan sát là, cái này là D, là bằng 1,5 m. Hai khe được chiếu bằng ánh sáng đơn sắc có bước sóng là 0,7 micromet. Trên màn, khoảng cách giữa hai vân sáng liên tiếp là, khoảng cách vân sáng giữa hai vân sáng liên tiếp là Y nha các em. Y nè là bằng lambda D chia A. Cái này là người ta đã mặc định cái đơn vị rồi, cho nên các em cứ thế số này vào thôi. Thế số vào và ra đơn vị là mm. Thì mình thấy A đây là 1. Lambda của mình đâu? Lambda là 0,7 nè. D của mình là 1,5 nè. A là 1 bằng 0,7 nhân cho 1,5 chia cho 1. Như vậy nó ra là 1,05. Bấm máy tính là 1,05 mm. Ta chọn câu 24 là câu D. Sang câu 25. Giới hạn quang điện của một kim loại là 350 nanomet. Nanomet là bằng 10 mũ trừ 9 mét nha em. Lấy H bằng 6,625 nhân 10 mũ trừ 34 joule giây. C bằng 3 nhân 10 mũ 8 mét trên giây. 1 EV là bằng 1,6 nhân 10 mũ trừ 19 joule. Công thoát electron khỏi kim loại này là, như vậy công thoát thì mình làm bằng gì các em? Công thoát sẽ bằng HF đúng không? Bằng H mình có C
C chia bằng F là bằng C chia cho lambda bằng H. C chia cho lambda. Ở đây người ta cho gì rồi? Người ta cho H rồi, C rồi. Thì công thoát này mình chỉ thế vào thôi. Thì mình chỉ thế vào là bằng 6,625. 6,625 nhân 10 mũ trừ 34. C của mình là 3 nhân 10 mũ 8. Alpha của mình là alpha không đây các em, alpha không đây là 350 nanomet, là nên là 350 nhân 10 mũ nanomet, mà chuyển qua mét là 10 mũ trừ 9 nha. Rồi mình chia cho cái E này nữa. Mình chia cho 1,6 nhân 10 mũ trừ 19 nữa nha. 1,6 nhân 10 mũ trừ 19. Thì đây ta bấm máy tính ra, nó sẽ ra là 3,55 EV. Như vậy câu 25 ta chọn đi. Câu 26, đặt một điện áp xoay chiều có giá trị hiệu dụng không đổi, tần số F thay đổi được vào hai đầu đoạn mạch MN gồm tụ điện C, mắc nối tiếp với ampe kế A, ampe kế nhiệt như hình bên. Khi tăng F thì chỉ số ampe kế thay đổi như thế nào? Thì ta có Y sẽ bằng gì? Y sẽ bằng U chia ZC. ZC trên 1 trên omega C sẽ bằng U nhân omega C, sẽ bằng U omega là bằng 2VF nhân C. Mà người ta nói là khi tần số F tăng, thì Y này nó sẽ tăng theo tỷ lệ thuận. Như vậy câu 26 ta chọn câu D. Sang câu 27, một nhạc cụ phát ra âm cơ bản hay hòa âm thứ nhất có tần số F0 bằng 440 Hz. Nhạc cụ đó cũng đồng thời phát ra một loạt âm có tần số 2F0, 3F0, 4F0, gọi là các hòa âm thứ hai, thứ ba, thứ tư. Nhạc cụ này có thể phát ra hòa âm có tần số nào sau đây? Thì đối với bài đây mình chỉ cần lấy việc mình nhân số 2 vô đây các em. Mình nhân số 2 này, 2F0 nhân vô đây là sẽ ra 880 Hz. 880 này không có, bỏ. 3F0, 3 nhân vô đây là 3 nhân 0 mà 0, 3 4 12, 3 4 12 với 1 là 13, như vậy là 1320 Hz. 4F0 sẽ ra là 0 16 17 1760, 1760 trong này không có. Như vậy đây là 3F0 là 1320, ta chọn 27C. Một con lắc đơn đang dao động điều hòa. Câu số 28. Một con lắc đơn đang dao động điều hòa với biên độ góc alpha 0 bằng 0,1 radian ở nơi có gia tốc trọng trường G bằng 10 m/giây bình phương. Biết khối lượng vật nhỏ của con lắc M bằng 50g. Lực kéo về tác dụng nào vật có giá trị cực đại? Lực kéo về tác dụng vào vật có giá trị cực đại là, thì lực kéo về mà nó có giá trị cực đại là khi mà nó nằm ở chỗ góc cực đại đây các em. Nó nằm ở đây nè. Thì F của mình là bằng gì? F của mình sẽ bằng MA. A của mình là bằng trừ omega bình phương x. Rồi trừ M, omega bình phương của mình sẽ là bằng G chia L. X của mình tức là S á, X của mình sẽ bằng L nhân alpha. L này mình bỏ đi, như vậy nó bằng MG alpha. Như vậy F cực đại của mình sẽ bằng, đây là độ lớn nha, F cực đại nè, sẽ bằng MG alpha 0. M của mình là
Đổi cái này ra, 50g là bằng 0,05. G của mình là bằng 10 mét trên giây bình phương. Alpha 0 của mình là bằng 0,1. Như vậy chỗ này sẽ bằng 0,05 nhân 10 nhân 0,1. 10 mà nhân 0,1 thì hết, còn lại 0,05 Newton. 0,05 Newton là câu A đây các em. Rồi ta sang câu 29. Hạt nhân C614 có độ hụt khối là 0,1131 U. Biết 1 U bằng 931,5 MeV trên C bình. Năng lượng liên kết của hạt nhân C614 là, thì đối với cái bài này ta chỉ việc lấy 1 U là bằng chừng này, mà đây có 0,1131 U thì ta lấy hai cái số này ta nhân nhau. Ta nhân nhau nó sẽ ra được là 1,05,35 MeV. Bài 30, câu 30. Một hạt điện tích Q bằng 2 nhân 10 mũ trừ 6 Coulomb chuyển động trong từ trường đều, có cảm ứng từ B 0,02 Tesla. Biết hạt chuyển động với vận tốc V bằng 5 nhân 10 mũ 6 mét trên giây theo phương vuông góc với từ trường. Độ lớn lực Lorentz tác dụng lên hạt là. Như vậy bài đây là bài kiến thức của lớp 11 nha các em. Bài này là bài kiến thức của lớp 11. Ta có của F Lorentz là bằng gì? F sẽ bằng Q V B sin alpha. Q của mình là đây là bao nhiêu? Là 2 nhân 10 mũ trừ 6. Vì nó lớn ta bỏ luôn 2 nhân 10 mũ trừ 6. Rồi V của mình là 5 nhân 10 mũ 6. Rồi B của mình là 0,02. 0,02. 10 mũ 6, 10 mũ trừ 6 nè, bỏ các em nè. 5 nhân 2 là 10 nè, 10 đây mình chuyển qua dấu phẩy qua đây, như vậy ra 0,2 Newton. Như vậy câu số 30 mình chọn 30D. 30D các em. 30D là 0,2 Newton. Các em học sinh thân mến, cái đề này chúng ta làm tới đây các em, còn từ câu số 31 đến câu 40 thầy sẽ làm trong cái clip sau. Các em nhớ theo dõi nhé. Và chúc các em sức khỏe, ôn tập thật thành công để chuẩn bị kỳ thi sắp tới thật là tốt đẹp nhé. Và các em nhớ bấm like, subscribe giùm thầy nhé. Xin cảm ơn các em rất nhiều. Tạm biệt.